Dạ. Dạ. Con đây. Đang nghỉ giải lao ạ. Đang nghỉ giải lao ạ. Nó không muốn đi, con bảo là mẹ bắt nó sang bên Bắc Hải, nhưng mà nó không muốn đi, bố bảo là không, đừng cho nó sang, đang có Covid đừng cho nó sang. Con thì cứ bảo là mẹ bảo sang, nhưng mà bố với nó thì con, nhưng mà bố với nó cứ không bảo là không sang được đấy. Bố bạn là bố đi nằm trong thì bố về nó vươn. Đúng rồi. Dạ. Sáng nó ăn phở ở dưới nhà với bố rồi. Sáng nó ăn ở dưới nhà với bố rồi ạ.
Vâng ạ. Vâng. Vì là bố hát về nó đó. Vâng. Vâng. Thầy giáo vừa gửi cái lịch học gì đấy? Đấy là đề của mấy bạn thi lại. Mấy bạn không thi được thì thi lại. Con thi được xong hết rồi, sao con phải thi? Đấy là chỗ các bạn đang làm mẹ. Con chơi một tí thôi. Mẹ. Dạ. Tí thôi mà. Mẹ ăn con mẹ lại nào. Chim mẹ thôi đang đi, chim mẹ thôi đang đi. Ăn con đợt đĩa lại nào, đấy là đợt chơi đấy. Ăn đợt đĩa lại nào, đấy là ăn con đợt chơi. Thank you nhé. Ngon, ngoan thế. Ô, còn ăn nào. Em đi chỗ nào đâu, bây giờ ăn Cuốn này, hết mẹ sư để mua kẹo cuốn này. các bạn là ớn nhỉ? Ớn này đã hết rồi. Im lặng. Phải gọi gì mẹ? Con mẹ tắt rồi. Thì thế, gọi gì mẹ? Cái này giờ học rồi. Tí nữa là chơi cùng nhá. Có ạ.